Máy bay chở 61 người rơi ở bang Sao Paulo tại Brazil, khiến toàn bộ người trên phi cơ thiệt mạng. Máy bay ATR-72-500 do hãng hàng không Volpass khai thác rơi tại khu dân cư ở thành phố Vinhedo hôm 9 tháng 8, khi đang bay từ Cascavel ở bang Paraná đến sân bay quốc tế Guarulhos của Sao Paulo. Phi cơ chở 57 hành khách và 4 thành viên tổ bay. Không ai trên máy bay sống sót, chính quyền thành phố Valinhos, nơi tham gia hoạt động cứu hộ ở Vinhedo, cho biết. Video được chia sẻ trên truyền thông địa phương cho thấy máy bay xoay vòng khi lao xuống gần như theo chiều thẳng đứng. Cột khói lớn bốc lên từ hiện trường.